Bạn đã bao giờ cảm thấy như mình đang sống, nhưng không thật sự ở đó chưa? Sáng mở mắt, tối nhắm mắt, ngày lặp ngày, mà lòng thì trống, đầu thì ồn, người thì mỏi. Không phải bạn lười, không phải bạn sai, chỉ là bạn đang sống bằng phiên bản mình tạo ra để vừa lòng mọi thứ xung quanh, chứ không phải bằng chính mình. Và sự thức tỉnh bắt đầu từ khoảnh khắc đơn giản nhất, bạn muốn quay về lại, dù chưa biết lại là gì. Phần 1. Khi bạn nhận ra mình đã đi quá xa. Có một giai đoạn trong đời, bạn làm đúng mọi thứ, đi học, đi làm, xây mối quan hệ, đặt mục tiêu, phấn đấu, tiết kiệm, lo lắng, cố gắng trưởng thành, cố gắng mạnh mẽ, cố gắng trở thành người ổn định trong mắt mọi người. Bạn khoác lên mình một cái áo gọi là trách nhiệm, đeo lên tim một cái khóa gọi là kìm nén và dán lên mặt một nhãn mác gọi là bình thường. Nhưng bên trong, bạn biết có gì đó không khớp, như một bài toán không sai công thức, nhưng sai dữ liệu đầu vào. Bạn không buồn hẳn, nhưng cũng chẳng vui trọn. Bạn không kiệt sức hoàn toàn, nhưng cũng không đầy năng lượng. Bạn không mất phương hướng, nhưng lại mất cảm giác thuộc về chính mình. Nhiều người sẽ gọi đó là khủng hoảng tuổi 25, 30, 35, tùy bạn đang ở đâu. Nhưng thực ra, đó không phải là khủng hoảng. Đó là sự lệch pha kéo dài giữa điều bạn làm và điều bạn thật sự là, giữa con đường bạn đi và tiếng nói bạn nghe trong lòng. Bạn bắt đầu đặt những câu hỏi mà trước đây bạn không có thời gian để hỏi. Mình đang sống cho ai? Tại sao mình có mọi thứ nhưng vẫn thấy thiếu? Tại sao càng lớn càng thấy mình nhỏ lại? Tại sao mình mệt hơn dù không làm nặng hơn? Và rồi, một buổi sáng hoặc một đêm khuya nào đó, không có biến cố gì đặc biệt, không ai rời đi, không ai làm tổn thương, không có sự kiện lớn nào xảy ra, bạn chỉ ngồi đó và tự dưng thấy rõ ràng một điều, mình đã đi quá xa khỏi chính mình rồi. Không phải bạn chọn sai đường, mà là bạn quên mất điểm xuất phát. Bạn giống như người leo núi mà quên mất vì sao mình bắt đầu leo. Cứ leo, càng càng giỏi, càng leo càng cao, nhưng càng leo càng ít thở, ít cảm, ít nhớ. Đi quá xa khỏi chính mình thường có những dấu hiệu rất đời thường, không ồn ào. 1. Bạn không còn nghe được trực giác của mình nữa. Hồi nhỏ bạn cảm thấy điều gì đúng hay sai rất nhanh. Lớn lên, bạn cần phân tích, cần xin ý kiến, cần so sánh, cần xem mọi người nghĩ gì, rồi mới dám quyết định. Trực giác không mất đi, chỉ là bạn không còn tin nó. 2. Bạn thấy mình diễn nhiều hơn sống. Trong công việc, bạn diễn vai chuyên nghiệp. Trong gia đình, bạn diễn vai trưởng thành. Trong mối quan hệ, bạn diễn vai thấu hiểu. Trên mạng xã hội, bạn diễn vai tích cực. Không phải bạn giả tạo, chỉ là bạn phải diễn để mọi thứ trơn tru, còn cảm xúc thật thì cất kỹ. 3. Bạn không còn thấy rung động với những điều từng làm tim bạn sáng lên. Những buổi trò chuyện thâu đêm, những kế hoạch bồng bột nhưng đầy lửa, những giấc mơ to hơn khả năng, những cảm giác sống mà không cần lý do, tất cả nhạt dần. Bạn không mất khả năng mơ, bạn chỉ đánh rơi niềm tin vào giấc mơ của chính mình. 4. Bạn sợ làm ai đó thất vọng hơn sợ làm mình thất vọng. Bạn chọn phương án an toàn không phải vì bạn thích an toàn, mà vì ít gây bất ổn nhất cho người khác. 5. Bạn cảm thấy thời gian trôi nhanh nhưng mình không đi đâu cả. Ngày tháng chạy, mà bạn đứng lại. Không phải vì bạn chậm, mà vì bạn sống bằng quán tính chứ không bằng chủ đích. Tất cả những điều đó gom lại thành một cảm giác rất đặc trưng, không đau đớn, nhưng xa lạ với chính mình. Và đó là lúc, sâu bên trong bạn bắt đầu một chuyển động ngược chiều, một hành trình quay đầu, không phải quay lưng, mà quay về. Quay về chính mình không phải là bỏ hết những gì bạn đang có, không phải là nổi loạn hay phủ nhận. Nó giống như bạn dừng lại giữa chợ đời đông đúc, hít một hơi sâu và nhận ra mình không cần rời khỏi nơi này để trở lại, mình chỉ cần trở lại bên trong chính mình trước. Hành trình thức tỉnh bắt đầu từ đây, không phải từ ánh sáng, từ thiền định, từ sách tâm linh hay từ những trải nghiệm huyền bí. Nó bắt đầu từ sự trung thực với câu mình không còn là mình nữa. Khi bạn dám thừa nhận điều đó, cánh cửa mở ra, không ồn ào, không hoành tráng, nhưng không thể đóng lại được nữa. Phần 2, dọn lại lòng mình, không phải dọn lại đời mình. Khi người ta nói về thức tỉnh tâm linh, nhiều người tưởng đó là chuyện đặc biệt như nhìn thấy dấu hiệu vũ trụ, gặp thầy gặp pháp, trải nghiệm xuất hồn, cảm nhận năng lượng, thấy ánh sáng, nghe thông điệp, vân vân. Nhưng sự thật là, đa phần hành trình thức tỉnh trông rất bình thường. Bạn không thấy cầu vồng 7 sắc mở ra trước mặt, bạn chỉ thấy căn phòng mình bừa bộn hơn bạn nghĩ. Thức tỉnh không phải là được thêm vào, nó là bị lột bớt đi, lột bớt ảo tưởng, lột bớt vai diễn, lột bớt tiếng ồn của người khác trong đầu mình. Giai đoạn này giống như tổng vệ sinh nội tâm, nhưng không phải quét nhà, mà là quét lòng. Bạn bắt đầu nhìn lại những thứ mình từng tin chắc mà không biết vì sao tin, mình phải thành công mới được yêu thương, mình phải hiểu chuyện mới được an toàn, mình phải hy sinh mới là người tốt,
Mình phải mạnh mẽ mới không bị bỏ lại. Mình phải giống số đông mới không bị xem là lạ. Từng niềm tin đó, giống như những viên gạch xây lên một con người bạn có vẻ ổn, nhưng không phải là bạn thật. Và rồi bạn nhận ra một điều quan trọng, vấn đề không phải là bạn thiếu, mà là bạn mang quá nhiều thứ không thuộc về mình. Mang kỳ vọng của cha mẹ, mang định nghĩa thành công của xã hội, mang tiêu chuẩn hạnh phúc của người khác, mang những lời khuyên có vẻ đúng nhưng không phải dành cho bạn, mang những nguyên tắc giúp bạn tồn tại nhưng không giúp bạn sống. Bạn từng nghĩ mình đang xây cuộc đời, thực ra bạn đang xây một bức tường giữa bạn và bản thể nguyên bản của mình. Thức tỉnh là lúc bạn bắt đầu tháo từng viên gạch đó xuống và cảm thấy trống trải, nhẹ nhõm, sợ hãi, giải phóng, hoang mang, rõ ràng, tất cả cùng một lúc. Ở giai đoạn này, có 3 trải nghiệm tâm lý rất mạnh. 1. Bạn thấy cô đơn nhưng không còn sợ cô đơn. Trước đây cô đơn là cảm giác bị bỏ lại, bây giờ cô đơn là khoảng lặng cần thiết để nghe mình rõ hơn. 2. Bạn bắt đầu mất hứng với những cuộc trò chuyện chỉ để xã giao. Không phải bạn chảnh, bạn chỉ không còn đủ năng lượng để nói những câu không đi qua tim mình. 3. Bạn không còn muốn tranh đúng, sai, mà muốn tranh thật, không thật. Bạn không cần mình đúng, bạn cần mình thật. Và rồi, một điều kỳ lạ nhưng rất logic xảy ra, bạn thay đổi, nhưng đời bạn chưa thay đổi ngay. Vì bạn đang dọn lại gốc, không phải dọn lại cành. Giống như cây bị sâu rễ, bạn không đi cắt lá hay thay chậu trước, bạn chạm vào rễ trước. Nhiều người sốt ruột ở giai đoạn này, họ muốn thấy mình khác đi thật nhanh, nhưng thức tỉnh không phải là trở thành người khác, nó là bỏ việc cố trở thành người khác. Bạn không nâng cấp bản thân bằng cách thêm hiệu ứng, những cái vỏ bảo vệ, mặt nạ, kỳ vọng người khác, bạn đang nhẹ nhàng bỏ xuống. Bạn bắt đầu sống bằng những hành động nhỏ mà trước đây bạn cho là vô nghĩa, nhưng giờ lại đầy ý nghĩa. Dám nói không biết thay vì nói để mình xem lại rồi trả lời. Dám nghỉ ngơi mà không tự thấy tội lỗi. Dám chọn điều làm mình sáng lòng thay vì điều làm mình ít rủi ro. Dám không trả lời tin nhắn ngay để ưu tiên nhịp sống của mình. Dám bỏ một số kế hoạch chỉ để bắt đầu một thói quen, quay vào trong mỗi ngày 5 phút để hỏi hôm nay mình có sống là mình không. Và bạn nhận ra, thức tỉnh không làm bạn bay khỏi đời sống, nó làm bạn chạm vào đời sống sâu hơn, nhưng là đời sống được sống bằng bạn, không phải được sống thay bạn. Đây là lúc hành trình trở về bắt đầu có hình dạng, không phải hình dạng của vũ trụ, mà là hình dạng của sự bình an bên trong bạn. Phần 3, trở về chính mình không phải là đích đến, nó là nhịp sống mới. Sau khi bạn dọn lại lòng, bạn bắt đầu thấy một thứ ánh sáng khác, không phải ánh sáng lóe lên như pháo hoa, mà là ánh sáng ổn định như mặt trời buổi sớm. Có thể không rực rỡ, nhưng chắc chắn sẽ mọc. Bạn hiểu rằng, trở về chính mình không phải là một điểm bạn chạm tới một lần, mà là một nhịp bạn duy trì mỗi ngày. Và khi nhịp đó hình thành, mọi thứ bắt đầu tự sắp xếp lại theo một cách rất tự nhiên. 1. Những thứ không cùng tần số tự rời đi. Không phải bạn đuổi, cũng không phải bạn cắt đứt, bạn chỉ không còn cố giữ những thứ làm bạn co mình lại nữa. 2. Những mối quan hệ đúng người trở nên nhẹ hơn, rõ hơn, sâu hơn. Bạn không cần giải thích mình là ai, họ vẫn hiểu. Bạn không cần tỏ ra ổn, họ vẫn ở lại. Bạn không cần im lặng để tránh xung đột, họ vẫn lắng nghe. 3. Bạn bắt đầu cảm nhận cơ thể mình như một hệ thống báo hiệu trung thực. Mệt sớm hơn vì bạn nhạy cảm hơn, không phải yếu hơn. Không ngủ sâu vì tâm đang lọc thông tin, chứ không phải vì bạn bất ổn. Bạn thấy không hợp chỗ đông người vì bạn nghe được tiếng ồn năng lượng, chứ không phải vì bạn lập dị. 4. Bạn thấy trái đất, động vật, trẻ em, thời gian như những tấm gương phản chiếu chu kỳ, chứ không phải hiện tượng ngẫu nhiên. Cây rụng lá theo mùa, biển lên xuống theo trăng, trái đất chuyển mùa theo chu kỳ, và con người cũng vậy, đang có một chu kỳ chuyển mùa bên trong họ. Bạn nhận ra, bạn không khác thường, bạn chỉ đang nhớ lại điều vốn dĩ bình thường nhưng mình đã quên quá lâu. Thức tỉnh tâm linh không biến bạn thành người siêu phàm, nó trả bạn lại bản năng nguyên thủy của linh hồn, biết khi nào cần dừng, biết khi nào cần đi, biết khi nào cần buông, biết khi nào cần nói, biết khi nào cần im, và biết khi nào cần bắt đầu lại. Bạn bắt đầu sống bằng 3 nguyên tắc mới, rất giản dị. Không phản bội trực giác của mình nữa. Không lấy ý kiến người khác làm la bàn chính, chỉ làm tham khảo. Không sống để tránh sai, mà sống để không còn sai mình nữa. Và rồi, một điều sâu sắc nhất xảy ra, bạn không còn hỏi khi nào mình thức tỉnh xong. Bạn bắt đầu hỏi, hôm nay mình đã trung thực với mình chưa? Vì bạn hiểu, thức tỉnh không có chữ xong, nó chỉ có chữ bắt đầu và tiếp diễn. Bạn thấy rõ hơn một điều nữa, điểm khởi đầu của thức tỉnh không nằm trên trời, không nằm trong sách, không nằm ở một bậc thầy nào. Nó nằm trong khoảnh khắc bạn dám quay lại nhìn mình, mà không phán xét,
không tô vẽ, không chạy trốn. Hành trình trở về chính mình, vì thế, không phải là bỏ thế giới bên ngoài, mà là ngừng để thế giới bên ngoài sống thay thế giới bên trong bạn. Bạn vẫn đi làm, nhưng không đánh mất mình trong deadline nữa. Bạn vẫn yêu thương, nhưng không đánh mất mình trong nỗi sợ bị thất vọng nữa. Bạn vẫn kết nối, nhưng không đánh mất mình trong đám đông năng lượng nữa. Bạn vẫn sống đời thường, nhưng không sống hời hợt với linh hồn mình nữa. Thở chậm lại một chút, không có gì hỗn loạn đang xảy ra với bạn cả. Chỉ là bạn đang được sắp xếp lại, trở về chính mình là bạn sẽ chạm nhịp rung mới của trái đất. Còn mình, Lê Văn Thế, người giải mã dấu hiệu thức tỉnh đang lan khắp hành tinh, chạm vào tần số mà ít ai chạm tới, và cũng là người hay quên chìa khóa trong tủ lạnh.